Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với bài Gameplay Review của Daddy's Corner. Và hôm nay là bài review của mình về High Grade Build Divers Gundam Astray No Name. Bài review lần này được tài trợ bởi các bạn tuyệt vời đến từ Titan Gameplay Shop. Mình có để link mua hàng dưới một chú thích, các bạn nhớ xem qua nhé. Được rồi, hãy cùng nhau bắt đầu thôi. Ở mặt chính của hộp ta có thể thấy được hình vẽ minh họa theo mình là không có đẹp lắm của Gameplay lần này. Nếu các bạn so sánh nó với Ultron, Sayori hay là Rebek thì có vẻ nó hơi khá là lép vế. Tiếp theo, ở mặt dưới của hộp thì là một vài tấm hình minh họa của Astray No Name kèm theo vũ khí của nó. Cái phần áo choàng này được gọi là No Name Unit và nhờ nó bạn có thể biến đổi thành rất nhiều kiểu. Ví dụ như là D-Extension, B-Smart Gun và X-Connect. Chỉ có 3 dạng mà thôi, do đó bạn sẽ không biến nó thành cái kiểu tay này ở trong phim. Và cuối cùng, hai cái anten trên đầu có thể lật ra đằng sau và như theo hình thì nhìn nó ngầu quá trời ngầu luôn. Bên trong hộp bạn có tổng cộng 10 Runner bao gồm 7 Runner mới của Gameplay lần này, 2 Runner cũ của Gundam Astray Red năm 2013 và một Runner hiệu ứng kiếm năng lượng của Gundam X năm 2010. Lúc đầu mình lắp thì mình không để ý cho lắm, nhưng khi nhìn lại thì mình thấy hai pack số 3, 4 và 9, 10 này. Mình nhớ không lầm thì cái này là phần khuỷu tay, còn cái này là phần cẳng tay của Gundam Astray Red. Tí nữa mình sẽ lắp thử, nếu được thì mình sẽ cho các bạn coi luôn. Và như vậy thì cũng có thể nói là nó không có bắt dư nhiều cho lắm. Không bắt dư đồng nghĩa với việc ít nhựa thì ít tiền, do đó là một điểm cộng. Đi thẳng vào mặt ngoại hình thì đối với mình, Astray No Name là Gameplay có thiết kế đẹp nhất trong series Gundam Build Divers. Yeah, mình biết là đã có rất nhiều tranh cãi về màu sắc của bộ áo và thậm chí khi bạn nhìn vào tấm hình này trong sách hướng dẫn, nó cũng là màu đen luôn. Nhưng Bandai đã quyết định chuyển nó thành tông màu đỏ thẫm như máu và mình thì hoàn toàn ok với cái màu đỏ máu này. Thứ nhất là nó tạo thêm điểm nhấn cho Gameplay. No Name màu đen mà để kế Double Diver xanh dương thì nó rất là chìm, không hợp làm đối thủ của nhau đâu. Và thứ hai thì theo mình, nó rất phù hợp với mô típ của Shiba, builder của Gundam lần này. Theo miêu tả thì No Name đã trải qua hơn 300 trận chiến, đồ sát hơn 300 mạng, giết người thì phải có máu, máu dính vào đâu? Vào áo choàng của bạn chứ đâu. Do đó theo mình, màu đỏ máu này không phải là một vấn đề lớn đối với No Name. Bỏ cái màu máu này qua một bên thì Gameplay của bạn trông hoàn toàn tuyệt vời, được dựa trên thiết kế cũ của Gundam quốc dân Astray Red Frame và ngôn ngữ thiết kế bất đối xứng. Toàn bộ phần giáp bên trái từ phần giáp vai, giáp bảo vệ tay và phần giáp chân được thiết kế lại không thể chê vào đâu được. Nhìn từ phần bên đây qua thì mình cứ liên tưởng đến một sát thủ lạnh lùng với một bộ suit trắng, giết người không gớm tay, nhưng một khi đã xuống tay thì xuống tay phải có style. Các chi tiết còn lại cũng được chăm chút rất tốt, ví dụ như phần nhựa trong ở phía sau đầu, thiết kế đa tầng của phần vi fin với cặp sừng chỉ thẳng ra phía trước mặt, và phần bàn chân được thiết kế lại trông nhỏ nhắn nhưng cực kỳ vững chãi. Tất cả các ưu điểm trên cùng nhau tạo nên một vẻ ngoài trông rất bắt mắt, cộng với tông màu đỏ là màu chủ đạo, thì theo mình, Astray No Name là con Gameplay có thiết kế đẹp nhất trong toàn bộ series Build Divers. Nói về phần sticker thì bạn có được một miếng nhỏ bao gồm 17 miếng. Phần nhỏ màu đỏ ngay bụng này là phải dán. Tất cả các chi tiết nhỏ màu xanh trên Gameplay đều phải dùng sticker. Các chi tiết màu vàng trên tay và chân cũng sticker nốt. Nguyên cái phần trắng trên No Name Unit cũng cần phải dán. Và cuối cùng, hai cái màu trắng trên backpack, sticker. Tiếp theo là phần biên độ cử động, thì đây chắc chắn không phải là một điểm mạnh của Gameplay lần này. Và hơi bất ngờ một tí là những giới hạn lại đến từ những pack mới, chứ không phải là các pack cũ. Và để đi sâu hơn thì phần đầu bạn có thể nghiêng lên được tầm bao nhiêu đây và nghiêng xuống được tầm bao nhiêu đây. Nghiêng hết sang phải và sang trái. Tay đưa lên được tầm bao nhiêu đây. Giáp vai có thể di chuyển. Phần này của vai phải di chuyển lên xuống. Xoay ở bắp tay. Khuỷu tay gặp được tầm 90 độ. Và cổ tay là một khớp bi. Ở phần bụng thì đây là nghiêng người về phía trước và sau. Thay vì xoay 360 độ ở eo thì bạn có hai khớp ở đây và ở đây, do đó bạn có thể xoay nó như thế này. Khớp bi ở vế trước và vế bên. Khớp háng có thể xoạc ra rất là đẹp. Khớp xoay ở bắp đùi, đẩy ra phía trước và sau. Khớp gối lặp lại 90 độ, khá là ẹ. Phần này di chuyển lên xuống. Giáp cổ chân cũng tương tự. Cổ chân là một khớp bi nên bạn có thể nghiêng ra trước và sau, cũng như sang phải và trái rất là tốt. Tiếp theo là phần phụ kiện, và đây là Astray No Name với tất cả những gì đi kèm theo với nó. Do sử dụng chung Runner với Astray Red Frame nên bạn có một cặp tay cầm vũ khí và một cặp bàn tay mở. Tiếp theo bạn có một hiệu ứng kiếm năng lượng màu xanh lá cây, nhìn nó khá là cool so với các hiệu ứng kiếm năng lượng thông thường. Để nó vào tay thì bạn gắm nó vào như thế này. Tiếp theo bạn có 3 cục này để tạo thành 3 biến thể của No Name Unit. Mình sẽ tạm gọi 3 cục này là A, B và C. Để biến đổi nó thành chế độ thứ nhất,
The extension thì bạn sử dụng cái cầu nối A. Trước tiên bạn nói nó vào phần này ở phía dưới cầu nối. Tiếp theo bạn sử dụng cái lỗ trên vai phải của NoName để gắn nó vào. Sau đó bạn nối phần này vào cái cục ở phía trên. Nó hơi khó một tí, các bạn làm từ từ thôi nha. Cuối cùng bạn gắn phần này vào đây. Và đây là áo choàng The extension của Astray NoName. Với nó, bạn có thể di chuyển cái phần này và cái phần này để bạn có thể thò cái vũ khí ra. Ở chế độ thứ hai, Be Smart Gun thì bạn sử dụng cái cầu nối B này. Trước tiên, bạn đổi hai cái miếng này lên phần ở phía trên đây. Sau đó, quay cả hai miếng lên trên như thế này. Ở cầu nối B, bạn gắn phần nhỏ này vào phía trên. Gắn phần này vào chính giữa. Chỗ cuối cùng thì gắn phần này vào. Xoay cả hai phần lên để làm nòng súng. Mở phần ống nhắm ra. Gắn vào vai của Gundam là bạn đã có được Be Smartphone, Smart Gun. Nhìn rất hoành tráng và thật tuyệt vời. Thật không thể tin nổi. Và cuối cùng, bạn sử dụng cái cầu nối C để tạo thành chế độ X-Connect. Trước tiên, bạn tháo cái miếng nhỏ này ra. Gắn phần này vào cầu nối C. Ở dưới thì bạn gắn cái phần này vào. Phần hồi nãy bạn gắn vào phía sau. Phần này được gắn vào lỗ ở trên cùng. Chỉnh lại phần cánh. Tháo phần sau lưng của NoName ra. Gắn nó vào. Ở phần sưng thì bạn tháo nó ra rồi gắn nó ngược lại. Và đây là chế độ X-Connect, trông cực kỳ ấn tượng. Thật tình mà nói, sau khi mình lắp cái chế độ này vào NoName thì mình chả quan tâm nó tệ ở cái phần biên độ cử động nữa. Astray NoName X-Connect Mode đẹp từ mọi góc nhìn. Gameplay của bạn trông dữ dội, ngầu, mạnh mẽ. Thì như mình đã nói, đã xuống tay thì xuống tay phải có style. Chơi game mà bị anh này găng thì chỉ có nước đứng yên cho giết mà thôi. Giàu nè anh, thông em đi. Phần vũ khí đi kèm đã kết thúc bài review của mình. Gundam Astray NoName, phần nào đó xứng đáng với những gì mình mong chờ. Màu sắc thì khá tranh cãi một tí, biên độ cử động thì rất tệ. Tuy nhiên, phần vũ khí đi kèm cộng thêm chế độ X-Connect cực kỳ ấn tượng đã làm cho mình mờ mắt luôn. Mình dám chắc với các bạn là khi để lên kệ thì NoName không thể lẫn vào đâu được. Và bạn nào muốn mờ mắt theo mình thì mình có một tin vui đến cho các bạn đây. Đó chính là mình sẽ give away con Astray NoName này. Đúng vậy, mình sẽ give away con Astray NoName này như là một lời cảm ơn đến sự ủng hộ của các bạn. Thông tin và cách thức tham gia mình ghi vào một comment ở bên dưới. Các bạn nhớ đọc và làm theo nha. Và nếu bạn nào thích nó và muốn mua cho mình một con thì link mua hàng của Titan Gameplay Shop đã có sẵn dưới một chú thích. Các bạn nhớ xem qua nhé. Mình là Teddy và một lần nữa cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian xem clip của mình. Để một like nếu các bạn thích và đừng quên trở lại để xem thêm nhiều bài gameplay review tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.